Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Sim Xanh Sài Gòn Channel ha. Thì nhân dịp cuối năm là các anh em trong hội Sim Xanh Sài Gòn đã quyết định sẽ tổ chức một chuyến đi họp mặt cũng như là dịp để anh em để test cho Sim Xanh của mình sau một năm qua. Tại vì một năm rồi thì anh em cũng có nhiều cái công việc khác nhau cho nên là không có thời gian đó, cho nên đó là lần này thì đó là team Sim Xanh Sài Gòn sẽ chọn Tây Ninh là điểm để chúng mình đi đó. Thì chuyến đi này sẽ cách Sài Gòn là cỡ 100 km được đi và 100 km được về, tổng cộng là khoảng 200 cây nha các bạn. Cho nên là trước khi đi chúng ta sẽ cần phải có những bước chuẩn bị cho chuyến đi tốt hơn và sẽ khởi hành vào ngày mai nha. Ok, bây giờ mời các bạn cùng đồng hành với mình cho chuyến đi này xem có những gì thú vị nha các bạn. Giờ là công tác chuẩn bị thôi. Ok, bắt đầu thôi, let's go. Đây chiếc xe Sim Xanh của mình nè. Đã sau gần 1 tháng là mình bận công việc quá cũng không có đi đâu. Hôm nay lấy ra đống bụi quá trời luôn các bạn. Giờ để lau đã cho sạch sẽ. Tiếp đến mình sẽ mở cốp ra để kiểm tra xem dây điện có bị đứt hay là bị những cái gì không. Rồi mình kiểm tra rồi nha các bạn, tất cả ok hết rồi, sẵn sàng. Tiếp đến là mình sẽ kiểm tra xem còn xăng không. Tại vì là gần 1 tháng rồi không có sử dụng thì lúc này xăng nó cũng cũ rồi các bạn, cho nên nếu mà kỹ là chúng ta nên thay xăng mới. Bây giờ mình sẽ xả nốt cái phần xăng cũ ra, cũng còn ít thôi, chắc cỡ một chai 500ml này là hết rồi. Hai lít rưỡi xăng nha các bạn. Xăng mới luôn, đây là xăng cũ mới. Bây giờ mình mở khóa xăng nè bạn. Đó, bắt đầu thấy xăng chạy xuống nè. Đó. Xăng mới nha, thơm luôn á. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ khởi động xe Sim Xanh. Thì đó là đã để là gần 1 tháng rồi không có khởi động, thì bây giờ trước hết là mình sẽ đạp mồi khoảng 2-3 phát gì đó để cho cái xe nó xăng nó xuống. Rồi bây giờ bắt đầu đạp mồi rồi bắt đầu mở khóa, có thể kéo e một chút. Không đóng e lại. Rồi 100 em đi một vòng. Bây giờ mình kiểm tra coi đèn đúng rồi, đầy đủ nha. Mở đèn lên nè. Ốt pha lọ đàng hoàng. Nhanh, nhanh. Nhanh có luôn nha. Đèn sau nè. Thử giờ đèn sớm không có không? Tại vì mai là đi buổi sáng sớm, 5 giờ sáng là mình đi rồi. Đó, có luôn. Kèm có luôn nha. Rồi ok các bạn, cho mình tắt máy này. Ở công tác kiểm tra vậy là ok rồi. Rồi hẹn gặp lại các bạn vào sáng ngày mai. Ok các bạn, bây giờ mình sẽ tập trung ở trên chỗ nhà của anh Trần nha các bạn. Bây giờ là mình bắt đầu mình đi nha. Hiện tại là 6 giờ sáng.
Rồi, nổ máy nè. Rồi bắt đầu thôi, let's go. Ok, bây giờ mình sẽ chạy từ hướng Bình Tân ra đến đường Trường Chinh nha các bạn. Rồi từ Trường Chinh mình sẽ chạy thẳng xuống Củ Chi qua quốc lộ 22 và tiếp đến nhóm mình sẽ chạy thẳng xuống Tây Ninh luôn. Đó, thì bây giờ là mới có 6 giờ 10 phút sáng thôi. Trời vẫn chưa có hửng sáng nữa, các bạn thấy đó. Cho nên mình vẫn phải bật đèn pha nè. Thì sáng hôm nay là tiết trời ở Sài Gòn là khá là lạnh ha. Đó, và đây cũng là cuối tuần vào Chủ nhật. Cho nên là các bạn thấy nè, đường xá vắng vẻ. Chứ còn bình thường đó là những cái cung đường này rất là đông xe nha các bạn. Chứ không có thoải mái mà chạy như thế này đâu. Mình đang có mặt tại đường Trường Chinh rồi nha các bạn. Bây giờ thẳng quốc lộ 22 thôi. Ghé qua tập trung ở nhà anh Trình Củ Chi đó các bạn nhớ không? Xong rồi tiếp tục hành trình xuống dưới Tòa Thánh Tây Ninh. Đó. Ok thôi, trời ra đây trời cũng sáng rồi, tắt bớt đèn pha đi. Rồi, đang đèn luôn nè. Nghe tiếng bô tí bạn. Rồi, đi thôi. Nó ra tới đây là bắt đầu đường đông rồi nè các bạn. Thôi mình tranh thủ mình chạy chứ để là trễ. Tại vì là từ đây xuống nhà anh Trình là phải đi thêm khoảng 15 km nữa. Mà nhà mình là lại hơi bị ngược đường, cho nên tranh thủ chứ để mất công các anh em người ta đến sớm hơn á, rồi ta lại đứng đợi mình nữa thì nó kỳ. Thì mình tới hơi sát giờ cho nên các anh em quyết định là lên đường luôn nha các bạn, chứ không nán tại nhà của anh Trình. Cho nên mình đã không quay video tại nhà của anh Trình. Thì là lần này là ngoài anh Tuệ, anh Trình thì các bạn đã biết rồi, thì sẽ có thêm anh Đạt nữa, một thành viên mới của Simpson Sài Gòn. Thì anh Đạt có chiếc S51 màu đu đủ. Đó, rất là đỉnh luôn, xe zin đậm chất một mặt luôn. Lát hồi dừng chân á, mình sẽ quay cho bạn xem ha. Còn bây giờ chúng mình sẽ thẳng tiến quốc lộ 22 đến đích đến là Tòa Thánh Tây Ninh. Thì từ đây đến đấy là khoảng hơn 70 km nữa. Cho nên là anh em sẽ tranh thủ nha các bạn. Bây giờ cũng đã là 7 giờ 15 sáng rồi. Rồi, vô địa phận Tây Ninh nè mấy bạn. Cổng chào Tây Ninh rồi. Thì thực tế thì đây cũng chỉ là mới cái điểm đầu của Tây Ninh thôi bạn. Thị xã Trảng Bàng. Từ đây mà xuống tới Tòa Thánh là khoảng thêm 50 cây nữa. Giờ ghé ăn bánh canh. Đó, 4 anh em rồi. Đây là anh Đạt, thành viên mới nè, chiếc S51 màu đu đủ zin. Đó, chiếc của mình. Rồi S70 Enduro của anh Tuệ màu đỏ. Rồi S51 mà cũng màu đu đủ luôn của anh Trình. Cái nào đó ra cái đấy hả? Coi nhau thôi. Tiếp tục cuộc hành trình thôi các bạn. Anh em kéo khá là căng đó. Thì thật là không may khi mà còn cách điểm đến là khoảng 30 km thì xe mình gặp sự cố bị đứt ống dẫn xăng nè các bạn. Thì rất là cảm ơn anh em đã hỗ trợ mình. Anh Tuệ thì đi mua ống dẫn xăng, anh Trình thì ảnh cắt ống nè, rồi ảnh lắp cho mình nè. Nó đi cùng team thì là nó hay chỗ này nè các bạn. Có gì là anh em hỗ trợ nhau, rất cảm ơn các anh. Ok, tiếp tục cuộc hành trình thôi các bạn. Thì Tây Ninh, một địa danh quen thuộc ở Đông Nam Bộ, vùng đất trung du đầy nắng và gió với cái nóng oi ả đã tự tạo ra cho mình những nét đẹp riêng. Từ những điểm tham quan nổi tiếng như di tích lịch sử núi Bà Đen, Tòa Thánh Tây Ninh, cửa khẩu Mộc Bài, cho đến những món ăn đặc sản nổi tiếng như là bánh canh Trảng Bàng hay là muối tôm. Team mình đã đến đích là Tòa Thánh Tây Ninh rồi nha các bạn. Thì do chuyến đi này thời gian cũng khá là gấp rút, cho nên đó là team quyết định chọn Tòa Thánh Tây Ninh là điểm dừng chân. Thì đây cũng là một cái địa danh nổi tiếng tại tỉnh Tây Ninh nha. Chứ còn team không có thời gian để chinh phục nóc nhà Nam Bộ là núi Bà Đen hay là đến tham quan cửa khẩu Mộc Bài nha các bạn. Chiếc Simpson S51 màu xanh đu đủ của anh Đạt nè. Chiếc xe zin mộc mạc nhưng mà rất là mạnh nha. Kéo ga nào có ga đó, chạy rất là đã luôn á. Ok, trong lúc các anh em tạm dừng chân và giải lao sau một chuyến đi dài thì mình xin giới thiệu với các bạn đây là Tòa Thánh Tây Ninh, là thánh địa lớn nhất của đạo Cao Đài. Đây cũng là cơ sở thờ tự cấp trung ương của tôn giáo này và được thiết kế theo lối kiến trúc độc đáo, chứa đựng nhiều quan điểm triết lý, huyền học bí ẩn. Hàng năm, nhất là vào hai dịp lễ vía Đức Chí Tôn mùng 9 tháng Giêng và hội yến Diêu Trì Cung rằm tháng 8 thì Tòa Thánh Tây Ninh thu hút rất đông tín đồ và du khách đến
tham quan dự lễ. Thì nếu mà mình là người ngoại đạo thì khi vào tòa thánh cũng nên chú ý những cái quy định ở nơi này và tuân thủ các nguyên tắc lịch sự tối thiểu. Đó, thì ở đây chúng ta có thể đi dạo xung quanh khu vực này, tìm hiểu về lối sống văn hóa của người theo đạo Cao Đài, một trong những tôn giáo có số lượng tín đồ ăn chay lớn nhất cả nước. Đó, thì đây là rất là lớn nha các bạn, xe cộ này nọ là lưu thông được ở trong khu vực này luôn, giống như là các bạn đang ở một cái xã gì đó. Và đặc biệt là trong khu vực này là có rất là nhiều các chú khỉ khá là tinh ranh nha các bạn, dạn dĩ lắm. Rồi, ok, các anh em là tranh thủ là chụp hình sống ảo các kiểu các bạn. Rồi sau đó là đi tìm chỗ để uống cà phê, rồi đi ăn trưa. Tại giờ là cũng là 10 giờ mấy rồi. Anh em tụi mình cà phê chia sẻ đam mê các bạn, làm ngụm cà phê các bạn. Ngon quá, đã, tuyệt vời. Rồi bây giờ cũng là 11 giờ 45 rồi. Thôi các anh em mình tìm chỗ để dùng bữa trưa. Thì theo như người dân địa phương giới thiệu thì ở đây là có món bò tơ là đặc sản. Thì có chị chủ quán cà phê nãy đó, chị nói là có cái quán bò tơ cư trú nổi tiếng ở thành phố Tây Ninh. Thì anh em mình có dịp đến đây có thể thưởng thức bò tơ tại quán bò tơ cư trú này nha. Giữa cái nắng 35 độ này mà làm ngụm bia với thưởng thức bò thì còn gì bằng nữa các bạn. Thôi vô nhập tiệc. Nên em cũng quái đâu. Rồi, tạm biệt Tây Ninh nha. Hẹn ngày gặp lại. Ê, thẳng tiến Sài Gòn thôi. Đến Tây Ninh là phải mua bánh tráng mấy bạn, xứ sở bánh tráng mà. Mình với lại vợ mình thì thích ăn bánh tráng trộn lắm, nhưng mà giờ xuống đây là mua bánh tráng Tây Ninh. Đó, mua về tặng vợ liền. Hai ông kia chạy nhanh quá, ông Tuệ thì thôi rồi luôn, xe không hết, tại mui cũng chạy kinh lắm. Rồi còn có một mình thôi các bạn. Nãy mình, anh Tuệ là anh Đạt là chia tay anh Trình ở Củ Chi rồi, xong rồi cả ba người cùng về hướng An Sương. Nhưng mà vừa rồi mình cũng đã chia tay anh Tuệ với lại anh Đạt ở Hóc Môn rồi. Giờ một mình chạy về Bình Tân thôi. Ok, thôi tranh thủ chạy về các bạn. Cũng gần 5 giờ rồi, cũng chiều lắm rồi. Ok các bạn, như vậy là mình đã vừa mới kết thúc chuyến đi từ Sài Gòn đến Tây Ninh ngày hôm nay các bạn. Nói chung là nó cũng có nhiều cái gọi là vui có nè, có những sự cố cũng có luôn, nhưng mà tất cả đã vượt qua, kết thúc chuyến đi an toàn. Có 4 anh em thôi nhưng mà rất là vui nha. Đó, Simpson mình chạy vẫn ngon lành như thường, không có gì hết. Sẵn mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình. Rồi nếu các bạn thấy hay, các bạn có thể cho mình thêm cái lượt subscribe để mình ra thêm nhiều video hay hơn. Còn bây giờ là mình có một cái món quà dành cho cameraman nè. Đó, như đã hứa, đây món quà dành cho cameraman nha. Rồi, ok, chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo. Bye.